chia sẻ, tôi chưa bao giờ nghĩ Thủy Tiên được tin tưởng đến như vậy. Cựu cầu thủ này cho biết anh sẽ đồng hành ra miền Trung cùng với vợ. Và anh thừa nhận hai vợ chồng đều rất áp lực khi quyên góp được số tiền rất lớn đến như vậy. Chiều ngày 20 tháng 10 thì Thủy Tiên sẽ trở về thành phố Hồ Chí Minh sau 6 ngày ra miền Trung để cứu trợ cho đồng bào. Và chia sẻ với phóng viên thì Công Vinh cho biết trông vợ gầy hò hơn nhưng tinh thần thì rất vui vẻ và phấn chấn. Tôi yêu vợ hơn sau hơn 10 năm. Gặp lại Thủy Tiên sau một tuần đi miền Trung cứu trợ thì cảm xúc của Công Vinh như thế nào? Sau khi đi về sau 6 ngày cứu trợ thì cô ấy rất gầy, da chỉ còn bọc xương. Và những ngày tới thì tôi sẽ phải tầm bổ cho vợ. Tiên về nhà đúng vào ngày 20 tháng 10. Tôi không tặng vợ được món quà gì ngoài những lời yêu thương. Và đối với vợ chồng tôi, như thế là quá đủ rồi. Và trong cuộc sống, nếu tình yêu của người chồng dành cho vợ không lớn, người vợ không hạnh phúc, thì những món quà đắt tiền xa xỉ thế nào thì cũng sẽ rất vô nghĩa. Và những lời nói yêu thương xuất phát từ tình cảm người chồng dành cho, hạnh phúc hơn nghìn lần món quà xa xỉ. Và sống với Thủy Tiên hơn 10 năm, nhưng tôi nói với vợ rằng càng ngày càng yêu cô ấy nhiều hơn. Và những ngày vừa qua chứng kiến vợ đi vào tâm điểm của lũ lụt, anh có lo lắng cho cô ấy ra sao? Tôi chỉ nói chuyện và tìm hiểu công việc qua trợ lý của Tiên. Tôi theo dõi tình hình của vợ qua livestream của cô ấy. Và nhìn cảnh vợ đi trên quốc lộ mà như đi trên biển, tôi thấy quá nguy hiểm và rất lo lắng. Nhưng tôi cũng có niềm tin khi mình làm việc thiện thì sẽ có ông trời che chở cho. Vợ chồng tôi thì cũng xác định luôn đối diện với mọi tình huống có thể xảy ra. Và hơn nữa thì tính Tiên rất gan lì, và đã quyết gì thì nhất định phải làm cho bằng được. Tôi có can ngăn thì Tiên chắc cũng sẽ không nghe. Và cô ấy quyết tâm làm gì thì không ai thay đổi được suy nghĩ đó đâu. Có bao giờ anh cảm thấy giận vợ khi cô ấy gan lì đến như vậy và không nghe lời mình khuyên nhủ? Thật sự thì hiếm khi tôi giận vợ. Chuyện Tiên làm thì đều hoàn toàn đúng. Tôi luôn ủng hộ Tiên làm việc tình nguyện. Và đây là việc tốt không chỉ đối với Tiên mà còn mang đến niềm vui cho rất nhiều người. Vợ chồng tôi thì đã làm từ thiện từ rất nhiều năm qua. Những chuyến đi đó đã mang đến cho cả hai rất nhiều ý nghĩa. Chúng tôi thấy rằng cuộc sống của mình quá tốt rồi. Và xung quanh còn biết bao con người, bao số phận rất khó khăn và cần được sự giúp đỡ. Chúng tôi chỉ mong muốn làm sao có sức khỏe và giúp đỡ được cho nhiều người. Chúng tôi làm việc gì, chuyên môn hay kinh doanh thì cũng trích ra một phần lợi nhuận để làm từ thiện. Nhiều gia đình rất khó khăn, chúng tôi vẫn âm thầm chu cấp tiền cho con họ đi học. Và trong việc gia đình, Tiên đều hỏi ý kiến của tôi và vợ chồng tôi thống nhất thì mới làm. Anh chị đều thường xuyên đi làm từ thiện. Vậy thời gian chăm sóc cho con thì có bị ảnh hưởng hay không? Bé Gạo đã được vợ chồng tôi dạy tự lập từ khi rất nhỏ. Và khi 5 tuổi thì Gạo đã tự ngủ một mình. Bé có thể tự tắm, tự đánh răng và chăm sóc cho bản thân và không phụ thuộc vào cha mẹ. Bé Gạo sống rất tình cảm, nhưng chỉ cần ba mẹ nói rằng phải đi từ thiện thì bé sẽ không phản ứng. Và chúng tôi sẽ dạy con lối sống tiết kiệm và không được phung phí. Những gì đang có là của ba mẹ, và sau này con lớn lên thì con phải tự làm. Tài sản của ba mẹ thì không phải là của con. Cha mẹ hai bên có nói gì về việc Thủy Tiên kêu gọi được hơn 100 tỷ đồng và đi ra vùng lũ để cứu trợ hay không? Gia đình hai bên đã quá quen chuyện với chúng tôi đi làm từ thiện. Mẹ Tiên là nhà từ thiện rất nổi tiếng ở Kiên Giang. Bà đã đi quyên góp tiền cả ngày và không dám uống nước mía vì sợ người ta bỏ thuốc và giật tiền. Cả gia đình Tiên thì ăn chay, đọc kinh Phật từ rất lâu năm. Bên nội thì cũng luôn luôn ủng hộ cho vợ chồng chúng tôi. Và chúng tôi xác định khi cha mẹ còn sống thì luôn làm tròn trách nhiệm của người làm con và không bao giờ làm điều gì để hai bên gia đình cảm thấy buồn lòng. Chúng tôi sẽ làm các công trình dân sinh cho 5 tỉnh ở miền Trung. Hơn 100 tỷ đồng là số tiền quá lớn mà một nghệ sĩ kêu gọi được. Anh nghĩ gì về số tiền lớn mà ủng hộ miền Trung mà Thủy Tiên đã nhận được? Tôi phải cảm ơn khán giả, các mạnh thường quân đã thông qua Tiên để cứu trợ cho miền Trung. Chúng ta thấy chưa bao giờ mọi người đoàn kết đến như vậy. Miền Trung năm nào cũng mưa lũ và bão lụt, nhưng năm nay thiên tai lại khắc nghiệt hơn rất nhiều. Và lúc này thì tình cảm của mọi người trên cả nước dành cho miền Trung là thật sự ấm áp. Chúng tôi chỉ là cầu nối và thể hiện tình cảm đó nên cảm thấy rất hạnh phúc. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng biết rằng đó là số tiền rất lớn và trách nhiệm càng cao, áp lực thì càng nặng. Mọi người mong muốn vợ chồng chúng tôi phải đến tận nơi, chăm gà đúng hoàn cảnh. Và điều này chắc chắn sẽ khiến chúng tôi mất rất nhiều thời gian và công sức.
Chúng tôi tự nhủ rằng phải làm thật tốt, không chỉ năm nay và những năm sau cũng có thể giúp đỡ được nhiều người hơn. Anh có thể lý giải vì sao Thủy Tiên nhận được sự tin tưởng lớn đến như vậy. Chưa bao giờ tôi nghĩ rằng Thủy Tiên được mọi người tin tưởng đến như thế. Ban đầu thì Tiên kêu gọi và trong một ngày thì nhận được từ 6 đến 7 tỷ đồng và chúng tôi đã cảm thấy đã quá lớn rồi. Và một tuần nhận hơn 100 tỷ đồng thật sự là quá khủng khiếp. Và trong số 100 tỷ đồng, một số mạnh thường quân ủng hộ từ 10 đến 50 triệu đồng. Nhưng đa số thì sẽ gửi từ 100 đến 200 nghìn đồng. Và điều này chứng tỏ cả nước đều hướng về miền Trung. Và đây là nguồn động viên lớn với những người dân vùng lũ và lan tỏa cả yêu thương, lá lành đùm lá rách khắp cả nước. Và qua chuyện này chúng ta thấy rằng trong cuộc sống còn rất nhiều người tốt, quan tâm tới các hoàn cảnh khó khăn. Việt Nam luôn là một dân tộc đoàn kết và trong khó khăn thì càng chứng tỏ điều đó hơn. Anh và Thủy Tiên có áp lực trong việc quản trị và sử dụng số tiền lớn. Vậy thì anh chị dự định làm gì sắp tới và minh bạch các khoản thu chi ra sao? Tôi sẽ đồng hành với vợ trong các hoạt động sắp tới. Vợ chồng chúng tôi đã làm việc thiện từ hàng chục năm nay và chúng tôi luôn suy nghĩ làm gì và làm thế nào để số tiền đó sử dụng một cách hiệu quả, xây dựng các công trình có ích cho nhiều người. Và số tiền 100 tỷ đồng rất lớn, nhưng để thực hiện các công trình dân sinh cho 5 tỉnh thành như làm nhà, xây cầu, bể ống nước thì không phải là quá nhiều. Và xung quanh câu chuyện Thủy Tiên cứu trợ miền Trung vẫn còn rất nhiều ý kiến trái chiều và đòi sự minh bạch những câu hỏi: làm sao giúp con cá mà lại không giúp được cần câu? Anh phản ứng như thế nào? Thật sự thì tôi thấy rất bình thường. Tôi nghĩ rằng những gì trên mạng là ảo và việc mình làm là thật. Và những người chuyển tiền vào cho Tiên để giúp miền Trung thì mới là thật. Và nếu Tiên không thật, không minh bạch thì không ai tin mà chuyển tiền. Và tôi nghĩ những gì không phải là của mình thì sẽ không bao giờ là của mình. Và tiền không phải của mình thì sẽ không bao giờ tiêu được. Và chúng ta sống trên đời đều có nhân quả. Và tôi luôn nói với Thủy Tiên rằng chúng ta cần sống đúng với lương tâm của mình. Thủy Tiên sẽ làm gì với số tiền quyên góp hơn 100 tỷ đồng? Thủy Tiên cho biết sau khi lũ rút thì cô dự định giúp những người dân xây nhà, làm đường. Và nữ ca sĩ sẽ đưa bảng kê khai các khoản thu chi trong thời gian sắp tới. Ngày 20 tháng 10 thì Thủy Tiên thông báo tổng số tiền quyên góp cô nhận được thông qua tài khoản cá nhân là hơn 100 tỷ đồng. Và sau hơn 6 ngày ở Huế và Quảng Bình để cứu trợ cho người dân ở đây thì nữ ca sĩ tạm thời trở về thành phố Hồ Chí Minh để hoàn thành các công việc đang dang dở. Và cô dự định sẽ quay trở lại miền Trung trong 1 đến 2 ngày tới. Xin bảng sao kê ngân hàng với các khoản chi. Ngày 21 tháng 10 thì Thủy Tiên đăng tải bài viết chia sẻ về số tiền quyên góp hơn 100 tỷ đồng. Cô cho biết đây là một con số rất lớn. Cô đã từng hỏi ý kiến mẹ rằng có nên đóng tài khoản này hay không. Mẹ mình nói rằng thôi con, tiền bao nhiêu cho đủ. Bao nhiêu người dân còn cực khổ, mình còn lo giúp nhiều người, con cứ để đó. Không đủ mà giúp người ta xây lại nhà cửa, mua giống làm ăn đâu. Con cứ làm đúng tự khắc thì trời Phật sẽ giúp mình và không phải no. Và nói về quá trình làm từ thiện tại Huế và Quảng Bình những ngày vừa qua thì Thủy Tiên cho biết hiện cô chưa có thời gian để kê khai chi tiết những khoản đã chi trong tổng quỹ. Và theo nữ ca sĩ, một trong những vấn đề khó khăn là rất nhiều khoản chi rất nhỏ, không có hóa đơn. Ngoài hỗ trợ tiền mặt, Thủy Tiên và đoàn tình nguyện của cô đã trao tặng các phần quà gồm có mì tôm, bánh ngọt, sữa và các nhu yếu phẩm. Đây thì đoàn của Tiên đã tới ở sát cái mép ở bên Quảng Bình rồi. Đây là Quảng Bình luôn hả chị? Quảng Bình luôn chị? Ở đây là trong Quảng Bình nhưng mà sát mép nước để thuyền cứu hộ dân ở trong kia. Họ nước cao quá cho nên là tất cả các thuyền cứu hộ sẽ tập trung đưa người dân ra đây. Ở vùng Lệ Thủy, Quảng Bình, khi mà người dân ra đây thì họ không có, khi mà lên thuyền cứu hộ thì họ không có mang theo đồ ăn thức uống hay là không có mang theo đồ dùng cá nhân gì cả, do là rất là đông dân. Cho nên là mình sẽ dừng ở ngay cái vạch này, ngay cái trạm y tế ở đây để hỗ trợ người dân trực tiếp ở đây về thức ăn với lại một ít chi phí để họ sinh hoạt trong cái lúc khẩn cấp này. Bây giờ mọi người dân đang được cứu dần dần ra nè mọi người. Và xin ý kiến về việc chi tiêu minh bạch đến mức chi tiết phải ghi ra từng khoản và phải có ekip làm việc thật sự. Thì thật sự Thủy Tiên không có đủ tiền để chi trả cho ekip làm việc này. Đây là việc làm từ thiện và từ tâm. Tất cả anh em đi theo Tiên đều có công ăn việc làm ổn định, không quen biết nhau. Nhưng khi họ thuê xe thì họ bỏ việc và cũng không lấy tiền công.
còn kêu gọi thêm anh em bạn bè khác trong nhóm tình nguyện để giúp đỡ, bảo vệ Tiên những lúc đông dân quá và khi tình hình thiếu kiểm soát. Thủy Tiên kể lại quá trình làm từ thiện ở vùng lũ vừa qua. Và cô còn nói thêm rằng để đi gom được hàng cứu trợ là một vấn đề rất lớn. Các bạn gái giúp Tiên là các em sinh viên đại học, tình nguyện viên tại địa phương. Và lũ lớn nên giao thông rất khó khăn, hàng hóa thì khan hiếm, phải chạy đi gom hàng từng đại lý lớn, từng siêu thị và đến những tiệm tạp hóa, tiệm thuốc rất nhỏ. Vài chục thùng mì, 5 đến 10 chai dầu gió mỗi nơi một ít và thành con số hàng nghìn phần quà mỗi ngày. Và các chuyển khoản và tiền mặt nhỏ lẻ thì rất nhiều. Thủy Tiên cho rằng việc kê khai chi tiết từng món hàng nhỏ rất khó thực hiện, nhất là trong hoàn cảnh đi cứu trợ mùa nước lũ. Và dự định trước mắt của cô là xin sao kê ngân hàng số tiền đã rút từ tổng quỹ. Tiên đang gọi xin ngân hàng các khoản chi ra vì số đầu vào đã quá nhiều. Và Tiên nghĩ tốt nhất rằng mọi người cứ chuyển vào, ngân hàng xác nhận số tổng vào và mình xin số sao kê chi tiết ra và có đóng dấu của ngân hàng. Và trên các khoản chi đó thì Tiên sẽ giải thích cho mọi người hiểu các khoản này dùng để làm gì. Bà xã của Công Vinh chia sẻ với phóng viên. Không làm từ thiện thông qua các tổ chức. Trước ý kiến số tiền quá lớn nên cần phải có tổ chức cứu trợ như một mảnh thu nhỏ để làm từ thiện một cách minh bạch và hiệu quả hơn. Thì Thủy Tiên cho biết cô lắng nghe nhưng sẽ không thực hiện. Mỗi người sẽ có một quan điểm riêng để làm từ thiện và cách riêng để giúp đỡ cộng đồng. Tiên chỉ là một cá nhân và Tiên sẽ làm việc theo cái tâm của mình. Tiên trao tận tay để giúp đỡ cho bà con và không thông qua tổ chức hay tự lập bất kỳ một tổ chức nào. Tiền người dân gửi cho Tiên đi trực tiếp giúp đỡ là tiền Tiên phải cầm đi dù có cực đến mấy, cô này chia sẻ. Và nếu như về việc này mà mình không may mất hết mình thì cũng vui vẻ chấp nhận, vì mình tin rằng số lượng người được giúp đỡ cũng đáng để mình đánh đổi. Ai mà không đến lúc già đi và mất hết, cô này chia sẻ thêm. Dự định xây nhà và làm đường. Về kế hoạch sử dụng số tiền hơn 100 tỷ đồng sắp tới thì Thủy Tiên bày tỏ cô sẽ tiếp tục thực hiện với tư cách cá nhân. Và sau khi lũ rút thì cô mong muốn hỗ trợ trên diện rộng như là xây nhà, làm đường. Và những ngày qua thì cô chỉ tặng nhu yếu phẩm cần thiết và một khoản tiền gọi là đi chợ khoảng vài triệu đồng cho bà con. Mong là mọi người thì đừng lo lắng quá nhiều. 100 tỷ đồng thì thấy nhiều, ai cũng sợ không làm nổi. Nhưng Tiên thì cũng không biết có đủ hay là không cho từ 3 đến 4 tỉnh ngập lũ đầu. Và ngoài xây nhà thì mình còn làm cầu cống đường xá cho người dân ở vùng sâu vùng xa. Và lũ này cuốn trôi bao nhiêu cây cầu thì người dân không thể đi qua được. Họ sẽ phải chế cầu tạm đi cực kỳ nguy hiểm. Và nếu đủ thì thôi, dư thì mình còn thiếu việc gì thì để giúp người khác. Những ngày vừa qua thì việc Thủy Tiên quyên góp được số tiền lớn ủng hộ miền Trung cũng gây ra rất nhiều ý kiến trái chiều. Rất nhiều người ủng hộ, song thì cũng không có ý kiến lo ngại cách làm của nữ ca sĩ sẽ khiến cô gặp rắc rối về mặt pháp lý. Và theo Nghị định 64/2008 về việc vận động tiếp nhận, phân phối, sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả do thiên tai, hỏa hoạn, sự cố nghiêm trọng, nhóm người như Thủy Tiên được vận động tiếp nhận tiền hàng cứu trợ. Và trao đổi với phóng viên về vấn đề này bên hành lang Quốc hội sáng ngày 21 tháng 10 thì Phó trưởng Ban Dân nguyện Lưu Bình Nhưỡng bày tỏ ca sĩ Thủy Tiên đang làm chuyện tốt, không thể nói rằng nữ ca sĩ này đang vi phạm pháp luật. Và góp ý với cách làm từ thiện của Thủy Tiên thì ông Nhưỡng cho rằng cô không nên cầm tiền mà nên cùng một số các cá nhân hoặc các tổ chức khác hợp sức, tốt nhất là với các tổ chức ở địa phương để việc phân chia tiền cứu trợ theo đúng tiêu chí của mình. Và đại biểu Quốc hội Lê Thanh Vân, Ủy viên Ban Tài chính Ngân sách cho rằng với trường hợp của Thủy Tiên thì không ai phản ứng việc này, nhất là trong bối cảnh thiên tai bão lũ đang xảy ra. Và tôi nghĩ việc Thủy Tiên và nhóm của cô ấy không đi ban phát một cách bừa bãi. Họ sẵn sàng chịu trách nhiệm trước những nhà tài trợ quyên góp vào quỹ của mình và chắc chắn họ sẽ làm một cách minh bạch, ông Vân nêu ý kiến.